Không nói đâu nhé. Rốt cuộc số tiền đó giấu ở chỗ nào vậy hả? Đó là tiền mình để dành cưới vợ mà. Hôm nay có ép kiểu gì mình cũng không khai đâu nha. Thôi Tư Thần ơi, lấy tiền ra đi mà. Số tiền này cứ xem như tiểu thẩm mượn cậu vậy. Cậu chẳng lẽ muốn em trai mình sống độc thân cả đời sao? Số tiền này sau này cậu cưới vợ thì trả lại cho cậu nhé. Giấy nợ cũng viết sẵn cả rồi đây này. Một câu thôi, mình không có tiền. Dù có cũng chẳng cho các bạn mượn đâu. Hừ, cái cậu xui xẻo này mà cũng đòi cưới vợ sao nổi. Làm hại bao nhiêu trồn vàng rồi chứ. Sớm muộn gì cũng gặp chuyện không hay thôi. Đừng làm liên lụy đến con gái nhà người ta nha. Gặp chuyện không hay, vậy mà các bạn còn đòi lấy tiền mình bán trồn vàng à? Chẳng lẽ các bạn không sợ gặp chuyện gì sao? Nini tức chết mình mất thôi. Bà ơi, tiền tìm được rồi nè. Tìm được rồi, tổng cộng 200 đồng luôn. Tốt lắm, giờ chúng ta mang tiền sính lễ qua đó ngay nào. Ngày mai cưới vợ luôn nha. Khi Diệp Quế Liên người về nói cô dâu là một người hơi dữ dằn. Cậu ấy bảo không cưới nữa, nhưng chúng ta đã bỏ ra 200 đồng sính lễ để cưới mà. Nếu Quế Liên không cưới nữa, thì tiền sính lễ biết làm sao đây? Đừng lo nhé. Để mình nghĩ một chút nào, nghĩ chút thôi. Mẹ ơi, mẹ nghĩ nhanh lên đi. Cô dâu sắp đến nơi rồi kìa. Đang nghĩ đây mà, lo gì chứ? Vội gì đâu mà vội. Có rồi nè. Lát nữa để Tư Thần thay Quế Niên cộng cô dâu vào phòng nhé. Chỉ cần cậu ấy có người vào phòng tân hôn, rồi để Quế Niên làm ầm lên chút thôi. Nào có chuyện anh cả cõng cô dâu vào phòng tân hôn đâu chứ. Chúng ta đứng bên cạnh hù cậu ấy một chút thôi. Vậy là xong chuyện rồi đó. Không chỉ đấy được cô dâu hơi giữ quà cho cậu ấy, mà còn tiện thể quên luôn 200 đồng đã mượn nữa. Mẹ đúng là cao tay thật đó. Mới nãy Quế Niên người về nói cô dâu hơi dữ dằn một chút. Cậu ấy không cưới nữa đâu. Mình sợ muốn xỉu luôn rồi. Kế hoạch của họ không chỉ làm mình khổ nửa đời vì nhà ông nội, mà còn khiến mình và Mộc Lan Chi yêu nhau phải xa cách mãi mãi. Người ta nói ép duyên chẳng ngọt mà. Lúc mới cười ấy, hai người chẳng hợp nhau đâu, nhưng lòng người ai cũng có tình. Sống chung lâu ngày, cậu ấy dần thích Mộc Lan Chi dịu dàng, tốt bụng. Chỉ tiếc duyên hai người ngắn quá. Lúc cô ấy mang thai 8 tháng, bị Đinh Xuân Hoa mắng đi làm đồng, không cẩn thận trượt ngã, mất cả mẹ lẫn con. Đinh Xuân Hoa còn đổ hết lỗi cho mình nữa chứ. Nhà họ Diệp sao mà khổ thế này chứ. Nuôi cậu đúng là mang xui xẻo mà. Mộc Lan Chi già nông nổi ấy, toàn là do cậu xui xẻo gây ra đó. Đây đúng là quả báo rồi. Cậu làm hại bao nhiêu trồn vàng. Chúng không dám làm gì cậu, nên hại vợ con cậu đó. Sau này ai lấy cậu cũng khổ giống vậy thôi. Cậu cứ ở vậy cả đời đi nhé. Đừng làm liên lụy con gái nhà người ta nữa. Tư Thần buồn lắm luôn, cứ mãi không vượt qua được chuyện đó. Một mình ra ngoài lăn lộn. Sau nhiều năm vật lộn ngoài đời, cậu ấy mới hiểu ra, người gây ra bi kịch không phải mình, mà là ông bà thiên vị, cùng nhà bác cả và chú út lươn lẹo. Khi mình quay về tính sổ với họ, nào ngờ trên đường bị tai nạn xe. May mà trời thương mình, cho mình một cơ hội sống lại. Sống lại đúng ngày của Mộc Lan Chi. Tư Thần, cậu đi cõng cô dâu vào nhà đi. Tư Thần này, cậu có nghe mình nói không vậy? Đi cõng cô dâu vào nhà đi nào. Mình chưa chết sao nổi. Đây là 30 năm trước, ngày mình cưới Mộc Lan Chi mà. Mình sống lại rồi. Này cậu nhóc, nghe mình nói không vậy hả? Đi nào, cõng cô dâu vào nhà đi. Cõng cô dâu vào nhà hả? Kiếp trước chỉ vài câu là mình tin ngay. Ngốc nghếch đi cõng cô dâu thật. Hại Mộc Lan Chi già nông nổi ấy. Lần này mình không để bị lừa nữa đâu. Sống lại một lần, mình sẽ không để Mộc Lan Chi chịu thiệt chút nào. Sẽ đường đường chính chính cưới cô ấy. Dẹp hết mấy lời đồn không hay ngay từ đầu.
Bà ơi, làm vậy không ổn đâu. Chẳng phải chú rể cõng cô dâu vào phòng sao? Quế Niên đau bụng mà. Lỡ làm rơi cô dâu thì không hay đâu. Chị Lưu ơi, tôi bảo Quế Niên cõng cô dâu vào có được không? Cõng cô dâu hả? Việc đó chẳng phải của chú rể sao? Sao lại tới lượt anh cả như cậu được chứ? Chị Lưu Vạn Tình, biệt danh Lo nhỏ. Chị ấy vừa lên tiếng, nửa đám người xem náo nhiệt đều nghe thấy hết. Mọi người ngơ ngác nhìn về phía Tư Thần. Đinh Xuân Hoa chỉ thấy trời sập luôn, đầu óc cửu u. Cô ấy không ngờ mọi chuyện lại thành ra thế này. Mãi một lúc sau, cô ấy mới nhìn mọi người cười cười. Hôm nay là ngày Tư Thần cưới vợ mà. Tất nhiên là cậu ấy cõng cô dâu vào nhà rồi. Tôi làm sao biết hôm nay mình cưới vợ được chứ? Nếu tôi cưới thì phải là tôi đi đón cô dâu chứ. Chứ không phải Quế Niên đi đâu. Mới nãy tôi còn thấy Quế Niên đeo hoa đỏ nữa mà. Đúng đó, cô Đinh ơi. Tôi cũng nghe bảo hôm nay Quế Niên cưới mà. Sao tự nhiên lại thành Tư Thần vậy? Tối qua chúng tôi mới bàn bạc xong. Tư Thần là cháu lớn nhất nhà, nên cậu ấy phải cưới trước chứ. Tư Thần còn đứng đó làm gì? Mau đi cõng cô dâu đi nào. Bà ơi, tối qua các người bán lúc nào vậy? Tối qua tôi lột da trồn vàng tới nửa đêm mới ngủ. Chẳng thấy ai bàn gì cả. Cậu này, hỏi nhiều làm gì chứ? Mau đi cõng cô dâu về nhà đi nào. Được thôi, nghe Tư Thần đồng ý. Đinh Xuân Hoa thở phào nhẹ nhõm. Chỉ cần cậu ấy cõng cô dâu vào phòng, mọi chuyện sau đó chẳng còn do cậu ấy quyết nữa. Tư Thần bước nhẹ nhàng tới chỗ xe ngựa, nhưng không vội cõng Mộc Lan Chi xuống, mà nhẹ nhàng nắm tay cô ấy. Lan Chi, đừng sợ nhé. Lát nữa rồi tôi nói gì làm gì. Cô cũng đừng để tâm nha. Chỉ cần nhớ một điều, tôi, Tư Thần, thật lòng muốn cưới cô. Có tôi ở đây, cô cứ yên tâm làm cô dâu nhé. Tư Thần, cậu còn đứng đó làm gì? Mau cõng cô dâu vào nhà đi nào. Diệp Quế Niên bên cạnh cười vui vẻ thúc giục. Trong mắt cậu ấy, Tư Thần xui xẻo thế này chỉ đáng nhận đồ cậu ấy không muốn. Tư Thần chưa kịp lên tiếng, đột nhiên một cơn gió thu thổi qua. Khăn che đầu đỏ của Mộc Lan Chi bay lên. Khi khăn rơi xuống, dung mạo của Mộc Lan Chi hiện ra trước mắt mọi người. Đám đông ồ lên ngạc nhiên. Thật ra cô ấy chẳng xấu chút nào. Nét mặt thậm chí còn rất xinh đẹp nữa chứ. Chỉ là vết bớt đỏ trên mặt, nhìn hơi lạ một chút thôi. Thế mà mọi người không để ý vẻ đẹp của cô ấy. Trời ơi, mặt cô dâu sao lại thế này? Vết bớt to quá đi. Mà như vậy còn đòi 200 đồng xính lễ cơ à? Nhà họ Diệp bị gì vậy trời? Tôi đã bảo hôm nay là Quế Niên cưới mà. Sao tự nhiên lại thành Tư Thần thế này? Hóa ra là cô dâu không xinh lắm mà. Thằng bé Tư Thần đúng là xui xẻo thật. Chuyện tốt trong nhà chẳng bao giờ tới lượt cậu ấy. Mọi người xì xào bàn tán. Đinh Xuân Hoa và Thẩm Tuệ Phương chỉ thấy hoảng hốt. Con đừng đó làm gì nữa. Mau cõng cô dâu vào phòng tân hôn đi nào. Bà ơi, tôi còn tưởng bà thật lòng tốt với tôi. Hóa ra là Quế Niên chê cô dâu không xinh, nên đám cưới này mới tới lượt tôi. Bà ơi, bà làm vậy làm tôi buồn lòng quá. Tư Thần, đám cưới này vốn dĩ là dành cho cậu mà. Đừng nghĩ nhiều quá nhé. Lúc nói chuyện cưới xin, chẳng ai bảo cô dâu có vết bớt to trên mặt cả. Bà không cố ý lừa cậu đâu mà. Với lại cậu nhìn xem, cô dâu dáng người cũng ổn. Sau này chắc chắn sinh còn tốt lắm. Cậu đừng kén chọn nữa nhé. Bà ơi, bà đừng nói nữa. Đám cưới này tôi không muốn đâu. Ban đầu bà định cưới vợ cho Quế Niên mà. Bà cứ để cậu ấy cõng cô dâu vào phòng đi nhé. Mộc Lan Chi ngồi trên xe ngựa nhìn Tư Thần diễn kịch. Trong lòng ngập tràn thắc mắc. Dù không biết kế hoạch của Tư Thần là gì, nhưng cô ấy vẫn quyết định cùng cậu một vở. Nhà họ Diệp các người thật quá đáng lắm. Người nói chuyện cưới xin với tôi là Diệp Quế Niên, giờ lại bắt tôi lấy Tư Thần. Tôi dù chỉ là thanh niên tri thức về nông thôn, bố mẹ không ở gần đây, nhưng các người cũng không thể đối xử tệ với tôi thế chứ. Nếu nhà họ Diệp không muốn tôi vào cửa, thì tôi về lại chỗ cũ cũng được. Nhưng tôi không có tiền trả lại 200 đồng xính lễ đâu.
Mộc Lan Chi mắt đỏ hoe, người khẽ run run. Cô ấy cũng không cố ý lừa chuyện cưới xin đâu. Lúc bà mồi đến nói chuyện, cô ấy còn dặn kỹ lắm. Bảo bà ấy nói rõ về ngoại hình của tôi. Ai ngờ cuối cùng vẫn thành ra lộn xộn thế này. Quá đáng á, sao tôi lại hủy hôn được chứ? Chẳng phải vì cô không xinh lắm sao? Cô lừa cưới thế này à? Dám không trả xính lễ hả? Tôi sẽ kiện cô ra công xã đấy. Cứ đi kiện ở công xã đi. Số xính lễ nhà anh đưa tôi đã gửi về cho bà ngoại chữa bệnh rồi. Giờ thì hoặc là cho tôi vào cửa nhà anh, hoặc là tôi viết giấy nợ. Đợi sau này có tiền tôi sẽ trả lại cho anh. Nói tới đây, giọng Mộc Lan Chi nghẹn ngào hẳn. Cô ấy lớn thế này, chưa bao giờ bị xấu hổ đến vậy đâu. Người nhà ở kinh thành không đến đưa dâu. Hai người bạn thân đi cùng cô ấy. Thấy Diệp Quế Niên lớn tiếng đòi hủy hôn, sợ tới mức chẳng dám nói gì luôn. Nhà tôi bỏ ra 200 đồng xính lễ mà cưới cô thế này hả? Về đi, sau này Tết đến chắc làng xóm cười chết mất. Cô đừng giả vờ ở đây nữa. Mau trả lại xính lễ cho chúng tôi đi. Biến đi, đúng là xui xẻo quá, tôi không có tiền đâu. Không có tiền mà cô lừa cưới còn lý sự nữa hả? Xuống đây cho tôi. Giờ chúng ta ra công xã nhờ công an giải quyết. Xem cô có lừa cưới không nhé. Nói xong cậu ta lao tới xe ngựa định gây sự với Mộc Lan Chi. Ngay lúc Diệp Quế Niên định giơ tay, Tư Thần vội kéo cậu ta ra. Có gì từ từ nói chuyện đi. Động tay động chân là sao chứ? Chuyện của tôi đâu cần cậu xui xẻo này xen vào. Hừ. Diệp Quế Niên tức điên quay lại định gây sự với Tư Thần. Nếu là kiếp trước, vì hòa khí gia đình, Tư Thần chắc chắn không so đo trong ngày vui này với cậu ta đâu. Nhưng hôm nay thì cậu không nhịn nữa. Muốn gây sự hả? Nhìn Tư Thần nói xong, một cú đấm cứng như đá trúng ngay bụng Diệp Quế Niên luôn. Cậu đã muốn dạy cậu ta một bài học lâu rồi. Tôi là anh cậu đó. Cậu còn dám to mồm lần nữa xem nào. Để xem tôi có dạy cậu một trận không. Đừng có không biết điều nhé. Cậu đừng quên tiền cưới vợ là lấy của tôi đó. Nhà có bao nhiêu anh em? Cậu không phải cháu lớn, cũng chẳng phải yêu tự do. Ông bà thiên vị cho cậu cưới trước, mà cậu còn ở đây kèn cá chọn canh. Thấy cô dâu không xinh là đẩy ngay cho tôi. Cậu nghĩ mình là ai chứ? Ai thèm số tiền bán chôn vàng của cậu hả? Tôi thấy không bằng cậu đâu. Tôi sẽ cưới Mộc Lan Chi. Cậu là đồ xui xẻo khắp người. Cô ấy thì hơi dữ một chút, vừa hay thành một cặp. Dù nói ra thì hơi khó nghe chút. Anh cả cưới, em dâu, hi hi. Yên tâm, tôi không để ý đâu. Xem ra cú đấm vừa rồi vẫn nhẹ quá nhỉ. Tôi bắt chồn vàng, thành xui xẻo, thành tai họa hả? Vậy mà cậu còn mặt dày đòi mượn tiền tôi. Cậu lười biếng thế này mới là xui xẻo thật đó. Nói xong lời này, một cú đấm mạnh mẽ lại bay tới, trúng ngay bụng Diệp Quế Niên lần nữa. Tư Thần vốn đã muốn dạy cậu ta một bài học, chỉ không có cơ hội ra tay mạnh. Cậu ta cứ tự lao vào thế này, thì cậu không khách sáo nữa đâu. Mọi người còn chưa kịp phản ứng, Diệp Quế Niên đã bị cậu đè xuống đất dạy dỗ một trận. Cậu ra tay rất khéo léo. Nhìn thì tưởng Diệp Quế Niên không sao lớn, nhưng ngày mai chắc chắn cậu ta không xuống giường nổi. Cứu với đi. Có chuyện lớn rồi nè. Con đừng đó làm gì nữa. Mau kéo hai người ra đi chứ. Đinh Xuân Hoa thấy cảnh này, cả người ngẩn ra luôn. Sao hai đứa lại gây lộn thế này? Tư Thần, tôi phải dạy cậu một trận. Diệp Quế Niên vừa bị kéo ra, gào lên. Lập tức thấy đau khắp miệng và ngực. Cả người như xương cốt vỡ vụn hết vậy. Bình thường Đinh Xuân Hoa cưng Diệp Quế Niên như báu vật trong tay vậy. Giờ thấy cậu ta bị dạy dỗ thế này, đau lòng muốn xỉu luôn. Bà vội bảo người đỡ Diệp Quế Niên vào sân, sợ Tư Thần lại ra tay nữa. Bà ơi, bà nhất định phải bắt Tư Thần cưới Mộc Lan Chi. Vậy thì 200 đồng xính lễ tôi không phải trả. Tôi còn moi được ít tiền từ cậu ta nữa. Cậu ta còn tiền sao nổi. Bà ơi, bà nghĩ 200 đồng của Tư Thần từ đâu ra? Vào thu rồi, cậu ta bắt chồn vàng không ít đâu. Tôi thấy rõ mà, cậu ta để da chồn và thịt khô ở nhà phía Tây. Bán da chồn vàng đi. Chẳng phải cậu ta có tiền sao? Cậu thấy rõ thật không?
Thấy rõ lắm luôn. Được, nếu moi được tiền từ Tư Thần, đổi cho cháu một cô vợ xinh đẹp hơn. Đinh Xuân Hoa nghe thấy đương nhiên rất vui. Bà gật đầu đồng ý ngay tức thì. Hai bà cháu còn đang thì thầm trong sân. Cách đó không xa, trong đám người đưa dâu, một cô gái nhỏ lấy hết can đảm đứng trước xe ngựa, hét to về phía nhà họ Diệp. Rốt cuộc các người bàn xong chưa vậy? Hôm nay đám cưới này có làm nữa không? Làm chứ. Tư Thần, cậu đi cõng cô dâu đi nào. Cậu có ấm ức gì? Cưới xong rồi chúng ta bàn tiếp nhé. Tôi không cưới đâu, vốn dĩ đám cưới này không phải của tôi. Đừng ép tôi nhận lấy nha. Tư Thần mặt đầy tức giận. Hôm nay cậu muốn làm to chuyện luôn, để giải quyết cho dễ hơn. Đinh Xuân Hoa thấy Tư Thần không chịu nghe, thật sự hết cách rồi, đành quay về tìm ông Diệp Hậu Đức bàn bạc. Lúc này Tư Thần và Diệp Quế Niên gây lộn. Diệp Hậu Đức đã nghe thấy hết, nhưng ông giữ thân phận, ngồi yên trong nhà chẳng động đậy gì. Đinh Xuân Hoa vội vã kéo Diệp Hậu Đức ra ngoài, kể hết đầu đuôi câu chuyện. Thật là lộn xộn quá đi. Chuyện lớn thế này mà cũng để xảy ra lỗi được. Ông ơi, giờ không phải lúc nói chuyện đó. Chúng ta cứ để Tư Thần cưới Mộc Lan Chi trước, rồi tính chuyện khác sau. Tôi biết phải làm sao rồi. Bà đi gọi Tư Thần vào đây, để tôi nói chuyện với nó. Tôi không tin nó dám không nghe lời tôi đâu. Được, tôi đi gọi ngay đây.